Xin chào các bạn đang đón xem video của Lệ Đô Thị. Trong sa mạc cách trung tâm Cairo, thủ đô của Ai Cập khoảng 50 km về phía đông, một thủ đô mới rộng lớn đang được hình thành, đại diện cho tầm nhìn của Tổng thống El-Sisi về một Ai Cập hiện đại. Với số tiền đầu tư khủng lên đến gần 50 tỷ đô la Mỹ, liệu thủ đô mới của Ai Cập có gì? Và có phát triển được như kỳ vọng hay không? Mời các bạn đến với video này của chúng tôi để cùng tìm hiểu. Nhưng trước khi đến với nội dung chính của video, các bạn đừng quên đăng ký kênh đồng hành cùng chúng tôi trong mỗi hành trình. Thủ đô hành chính mới của Ai Cập, cách thủ đô Ai Cập 45 km về phía đông, bắt đầu được xây dựng vào năm 2015 trên diện tích 714 km vuông, với tổng kinh phí khoảng gần 50 tỷ đô la Mỹ. Đây là một phần chủ trương của chính phủ Ai Cập nhằm giảm sức ép cho thủ đô Cairo về cả dân số và giao thông, cũng như mở rộng các khu đô thị và phát triển hạ tầng quốc gia. Vùng thủ đô Cairo hiện có tổng dân số hơn 20 triệu người. Thủ đô hành chính mới ngay bên ngoài Cairo bao gồm tòa nhà cao nhất châu Phi, một kim tự tháp bằng pha lê và một cung điện hình đĩa rộng lớn dành cho ông El-Sisi, lấy cảm hứng từ các biểu tượng của một vị thần mặt trời Ai Cập cổ đại. 8 năm thực hiện với chi phí ước tính gần 50 tỷ đô la Mỹ. Đây là dự án lớn nhất trong hàng loạt siêu dự án được xây dựng bởi một tổng thống quyết tâm định hình lại Ai Cập. Thủ đô hành chính mới của Ai Cập sẽ là nơi đặt trụ sở chính của chính phủ, trong đó có các tòa nhà của nội các và quốc hội, 29 bộ và các cơ quan nhà nước khác. Ngoài ra, thủ đô hành chính mới còn có 20 khu dân cư với sức chứa 6,5 triệu người. Nơi đây được kỳ vọng sẽ thu hút thêm nhiều nguồn đầu tư nước ngoài và các công ty đa quốc gia, góp phần thúc đẩy tăng trưởng kinh tế của Ai Cập. Khu hành chính mới của thủ đô mới có những dãy tòa nhà gợi lên kiến trúc Ai Cập cổ đại, dẫn đến một không gian tụ họp rộng lớn được mệnh danh là Quảng trường Nhân dân, một nhà thờ Hồi giáo khổng lồ và dinh tổng thống. Các nhà hoạch định hứa hẹn sẽ xây thêm công viên khổng lồ, lớn gấp 4 lần Disneyland của Pháp, sân bay quốc tế, nhà hát opera lớn nhất Trung Đông, khu phức hợp thể thao và hàng chục tòa nhà cao tầng, bao gồm tòa nhà cao nhất châu Phi ở độ cao 345 mét. Thành phố được gọi đơn giản là thủ đô hành chính mới, được thiết kế để hoạt động như một thành phố công nghệ thông minh trên vùng đất nguyên sơ, tránh xa sự lộn xộn và hỗn loạn của Cairo. Tại đây sẽ có các trường đại học, trung tâm giải trí và một khu ngoại giao. Các trung tâm kiểm soát sẽ giám sát cơ sở hạ tầng và an ninh bằng điện tử. Các mái nhà sẽ được bao phủ bằng các tấm pin mặt trời. Thanh toán sẽ không dùng tiền mặt và 15 mét vuông không gian xanh được phân bổ cho mỗi người dân. Theo phát ngôn viên của Bộ Nhà ở Ai Cập, sẽ mất nhiều thập kỷ để hoàn thành toàn bộ khu thủ đô mới. Mặc dù vậy, chính phủ cũng sẽ có thể hoạt động bình thường, trong khi quá trình xây dựng tiếp tục diễn ra. Trong khu vực trung tâm hành chính dự kiến hoàn thành vào năm 2023 này. Các tuyến tàu điện và tàu điện một giây đang được xây dựng. 50.000 công chức đầu tiên được cho là đã chuyển đến thủ đô mới từ mùa hè năm 2021, sẽ được cung cấp xe đưa, xe đón. Theo các chuyên gia, thủ đô hành chính mới sẽ thu hút thêm nhiều nguồn vốn đầu tư nước ngoài và các công ty đa quốc gia, đồng thời tạo ra khoảng 2 triệu cơ hội việc làm, góp phần thúc đẩy tăng trưởng kinh tế của Ai Cập. Nhưng theo Wall Street Journal, phần khó khăn nhất trong việc phát triển thành phố mà Ai Cập đang gánh nợ hàng tỷ đô la Mỹ để xây dựng lại là đưa mọi người đến sống và làm việc ở đó.
Ai Cập hướng tới thu hút hơn 6 triệu người đến khu vực rộng hơn 700 km vuông này, sẽ là thủ đô mới nhất của đất nước. Trong kế hoạch này, còn có các dự án cơ sở hạ tầng ước tính trị giá hàng trăm tỷ đô la Mỹ như mở rộng kênh đào Suez, xây dựng mạng lưới đường cao tốc, cầu và đường hầm mới trên toàn quốc, cùng với một đô thị nghỉ mát dọc theo bờ biển Địa Trung Hải. Những dự án lớn này được theo đuổi trong bối cảnh Ai Cập đang khủng hoảng kinh tế. Theo công ty nghiên cứu Oxford Economics của Anh, thì Ai Cập đang phải đối mặt với khoản nợ trong nước và nước ngoài hơn 1.000 tỷ đô la Mỹ trong những năm tới. Chỉ trong 6 năm qua, Quỹ tiền tệ quốc tế đã cho Ai Cập khoản vay với tổng trị giá khoảng 20 tỷ đô la Mỹ. Sự xuất hiện của Trung Quốc là mảnh ghép cuối cùng trong đại dự án này. Theo báo cáo hồi năm 2016, China Fortune Land Development thuộc Trung Quốc thông báo đầu tư 20 tỷ đô la Mỹ cho dự án. Chưa dừng lại ở đó, công ty xây dựng nhà nước của Trung Quốc cũng góp vốn 15 tỷ đô la Mỹ để tài trợ cho 14 tòa nhà chính phủ, một khu hội chợ thương mại và một trung tâm hội nghị 5.000 chỗ ngồi lớn nhất ở châu Phi. Một khoản vay 3 tỷ đô la Mỹ khác từ Trung Quốc cũng hỗ trợ cho khu kinh doanh do Tập đoàn Kỹ thuật Xây dựng Nhà nước Trung Quốc xây dựng. Chính phủ Ai Cập cũng đề xuất với phía Trung Quốc về việc xây dựng một trường đại học ở thành phố mới. Sự hào phóng của Trung Quốc được đánh giá là hành động vung tiền giành lấy sự ảnh hưởng trên toàn cầu. Nhìn chung, tài chính của Ai Cập rất mong manh ngay cả trước khi Nga xâm lược Ukraine. Ông NCC đã vay mượn rất nhiều để tài trợ cho các siêu dự án, cũng như hàng tỷ đô la Mỹ mua vũ khí quốc tế, giúp tăng gấp 4 lần khoản nợ quốc gia trong hơn một thập kỷ. Giờ đây, các nhà kinh tế cảnh báo, Ai Cập là một trong số ít quốc gia có nguy cơ vỡ nợ đáng kể. Và ngay cả những người ủng hộ ông NCC cũng lo lắng về tình hình kinh tế phía trước. Theo một nhà phân tích chính trị của Ai Cập, thì việc vay tiền từ nước ngoài để xây dựng một thành phố lớn là xây nhà cho người giàu. Còn người nghèo và tầng lớp trung lưu của Ai Cập đang phải trả giá đắt cho các siêu dự án thông qua thuế, giảm đầu tư vào các dịch vụ xã hội và cắt giảm trợ cấp. Ngay cả khi điều này là cơ sở kinh tế hợp lý cho sự phát triển, thì nó vẫn thật đáng nghi ngờ. Như vậy, thủ đô mới của Ai Cập đã thành hình. Nhưng những khoản nợ nước ngoài nó mang lại cho Ai Cập cũng thật đáng lo ngại, đúng không các bạn? Việc xây dựng thủ đô mới này có phải là bước đi đúng đắn hay không? Thì chắc chắn chúng ta sẽ cần thêm thời gian để xem xét nó phát huy tác dụng đến đâu, phải không ạ? Video của chúng tôi hôm nay cũng xin được kết thúc tại đây. Mọi ý kiến đóng góp xây dựng kênh các bạn vui lòng bình luận bên dưới video để chúng ta cùng thảo luận. Chúng tôi luôn mong muốn nhận được những góp ý chân thành của các bạn để kênh ngày một hoàn thiện hơn, đáp ứng tốt hơn nhu cầu thông tin của khán giả. Còn bây giờ, cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.